Đây, hôm nay là mới đi chơi về từ Florida về đây. Mới về hồi nãy là đã phải cạo tuyết rồi tại vì xe lên cái gara không nổi. Ba mà muốn nhìn tuyết lắm chứ mới đi xong một cái mà là đã có rồi, trời xui quá. Đây, đây là phía trước nhà đây, có điện hồ nữa. Cho mấy đứa nhỏ ra ngoài nó chơi một chút.